Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Buổi tối sau khi tắt đèn, quản lý ký túc xá đột ngột gửi tin nhắn trong nhóm thông báo kiểm tra bất ngờ. Các bạn sinh viên, vui lòng bật đèn, nếu không sẽ bị coi là ra ngoài qua đêm và 6 phạm nội quy. Tôi định đứng dậy bật đèn, thì bất ngờ nhận được tin nhắn riêng từ bạn ở phòng 503 bảo đừng bật đèn. Hắn ta đang kiểm tra xem phòng nào có người. Người nhắn dùng chữ Hàn với bộ nhân đứng bên. Nhưng quản lý ký túc của chúng tôi là nữ. Tôi lập tức nhắn lại hỏi, cậu có ý gì? Ý cậu là ai? Cậu ta trả lời ngay, đúng rồi, cậu không nhìn nhầm đâu. Tôi không nói đến quản lý, mà là kẻ giết người. Tôi bắt đầu hoang mang. Tôi nhắn lại, cậu biết điều này thế nào? Đã báo cảnh sát chưa? Cảnh sát đã được báo rồi. Dù sao đừng bật đèn. Cách trả lời không giải thích làm nhiều tôi của càng cậu nghi ta. ngờ. Chúng tôi, những sinh viên được phép ở lại trường trong kỳ nghỉ. Trường cho cơ hội học lại, nhưng với điều kiện phải chịu quản lý nghiêm ngặt để tránh tụ tập, mỗi người phải ở một phòng riêng. Hôm qua, chúng tôi được tự chọn phòng. Do ở phân tán, tôi không quen ai rõ, thậm chí không nhớ nổi tên họ. Nhưng tôi nhớ một bạn rất năng nổ. Cậu ấy ở phòng 107, tôi tìm số cậu ấy. Cậu bật đèn chưa? Thậm chí tôi còn không nhớ nổi tên họ, nhưng tôi nhớ có một bạn khá năng nổ. Cậu ấy ở phòng 107, tôi tìm được WeChat của cậu ấy. Và nhắn, cậu bật đèn chưa? Tôi nghe nói có người rất quản lý ký túc, bảo chúng ta bật đèn để xác định phòng nào có người. Một lát sau, 107 trả lời, nực cười quá. Cái tên 503 đó xếp hạng thấp nhất trong đợt huấn luyện. Mà chúng ta thì có giới hạn số lượng đạt. Nếu cậu 6 phạm nội quy thì hắn sẽ bớt đi một đối thủ. Tôi bỗng nhiên hiểu ra. Thì ra là vậy, 503 thật sự quá độc ác. Kẻ giết người, nghe không hợp lý. Thật sự quá kỳ lạ. Nghĩ vậy, tôi đưa tay tới công tắc đèn. Nhưng ngay lúc đó, tôi bỗng nhớ ra một chuyện tôi chưa từng nói với 107 rằng 503 bảo có một kẻ giết người. Tay tôi định bật đèn, lại rụt lại. Ngay sau đó, quản lý ký túc lại nhắn tin, còn không bật đèn sẽ phải vào diện kiểm điểm. Tôi phân vân không biết nên làm gì, những gì 503 nói thật sự quá vô lý. Kẻ giết người? Sao hắn lại muốn giết chúng tôi? Cậu ấy không hề giải thích bất kỳ điều gì. Liệu cậu ấy có nhắn tin cho 107 không? Vì thế mà 107 vừa mở miệng đã nói đến cậu ấy. Tôi định hỏi tiếp, nhưng 503 lại nhắn tin cho tôi. Tầng 1 có 2 bạn, tôi đã báo cho họ, nhưng họ không nghe. Còn nghi ngờ tôi nữa, chắc họ bị rớt rồi. Kẻ giết người chắc chắn đang đi lên từ tầng 1. Quả nhiên cậu ấy cũng đã nhắn tin trước đó. Thế thì nghi ngờ của tôi về 107 không còn cơ sở nữa. Nhưng tin nhắn tiếp theo của 107 lại khiến tôi phải nghi ngờ cậu ấy lần nữa. Cậu ấy hỏi tôi, à này, cậu ở phòng nào thế? Không bật đèn cũng không sao, tôi sẽ nói với quản lý ký túc dưới tầng 1 giúp cậu. Tôi lập tức rùng mình. Trước tin nhắn này, tôi vẫn tin người nhắn là 107 thật sự. Nhưng người gửi tin nhắn này chắc chắn không phải cậu ấy. Bởi vì cậu ấy biết tôi ở phòng 205. Chẳng lẽ đúng như 503 nói? Trong khoảng thời gian ngắn ngủi này, cậu ấy đã bị rớt. Để kiểm chứng điều này, tôi lấy chiếc điện thoại dự phòng trong ba lô, dùng tài khoản phụ trên WeChat và gọi video với tài khoản chính. Sau đó đặt máy trên giường, cho camera sau hướng về cửa phòng. Sau khi hoàn tất, tôi mở cửa ra ngoài và nhắn tin cho 107, tôi ở phòng 205. Tôi đang nằm trên giường, 503 lại chơi tôi một vố nữa. Nên tôi không xuống bật đèn. Cậu giúp tôi nói với họ nhé. Cảm ơn. Sau đó tôi mò ra khỏi phòng, tới phòng 211. Tôi mở cửa bước vào. Sau khi vào phòng, tôi lấy điện thoại ra xem. Cửa phòng 205 đã bị mở. Tốc độ thật đáng kinh ngạc. Tôi vừa rời đi, ngay lập tức có người vào. Nếu tôi đi chậm một chút, có lẽ tôi đã chốt rồi. Nghĩ thôi mà đã rùng mình. Vì đèn không bật, nên tôi chỉ thấy một cái bóng đen. Nhưng vấn đề là, cái bóng đó cầm theo một con dao. Người đó di chuyển nhanh nhẹn, mục tiêu rõ ràng, hướng thẳng về phía giường. Không thèm nhìn, mà trực tiếp đâm dao xuống giường. Tôi lạnh cả sống lưng. Nếu người nằm ở đó là tôi, có lẽ đầu tôi đã bị chém rơi. 503 nói là sự thật.
Ký túc xá của chúng tôi thực sự có một kẻ rớt người. Nhưng tại sao? Chúng tôi chỉ bị trượt môn thôi mà, đâu phải tội ác tày trời. Tại sao lại rớt chúng tôi không chút phân biệt? Sau một lúc nhìn quanh, bóng đen dường như nhận ra không có ai ở trong ký túc xá này. Hắn rút điện thoại ra, ánh sáng màn hình chiếu lên mặt hắn, nhưng hắn đeo khẩu trang, tôi vẫn không thể nhìn rõ mặt hắn. Rất nhanh, tôi nhận được một tin nhắn từ 107. Cậu không ở phòng 205 sao? Quả nhiên, 503 lại nói đúng. 107 thực sự đã bị rớt. Điện thoại của cậu ấy đã bị kẻ rớt người lấy mất. Tôi tất nhiên không dám trả lời hắn. Nhưng hắn vẫn tiếp tục nhắn tin cho tôi. Trốn cũng vô ích. Chuyện tối này phức tạp hơn cậu nghĩ nhiều. Lúc đó, tôi chỉ muốn chạy trốn. Tôi không nghĩ nhiều về câu nói đó. Nhưng thật sự, mọi chuyện phức tạp hơn tôi tưởng. Bởi vì trong video, tôi thấy có ai đó ló đầu qua cửa nhìn vào. Hành lang có ánh sáng yếu, nên tôi nhìn rõ ràng. Người đó mặc cảnh phục. 503 nói rằng cậu ấy đã báo cảnh sát. Quả nhiên là thật. Tuyệt vời. Tôi háo hức chờ đợi người cảnh sát đó lao vào ký túc, tóm lấy kẻ rớt người cầm dao. Nhưng điều khiến tôi sốc là viên cảnh sát đó chậm rãi bước vào ký túc, đứng cạnh kẻ rớt người. Tôi chớp lặng. Rất nhanh tôi hiểu được lý do. Bởi vì họ bắt đầu nói chuyện. Tôi lập tức bật chế độ ghi hình. Có ai bị lừa không? Phòng 205 chạy mất rồi. Chắc là nghe theo lời dụ dỗ của 503. Yên tâm, họ chỉ có con đường chết. Chạy mất bao nhiêu người? 107 và 115 đã bị tôi rớt. Những người khác thì hai người kia đang xử lý. Chỉ chắc chắn là phòng 205 và 503 đã chạy. Tìm nhanh lên, không còn nhiều thời gian. Không cần lo về chuyện báo cảnh sát. Đi đi, tôi sẽ hỏi xem tình hình thế nào. Mau tìm hết người đi. Họ vừa nói chuyện, vừa từ từ rời khỏi phòng 205. Tôi sững sờ. Hóa ra họ có 3 người. Thêm cảnh sát thì chỉ càng thêm đông. Lúc này, người duy nhất tôi có thể tin tưởng có lẽ chỉ là 503. Nhưng nghĩ kỹ lại, người này thực ra cũng có vấn đề. Tại sao anh ta biết nhiều như vậy? Tôi còn không biết vì sao chúng tôi bị rớt. Càng không biết kẻ sát nhân là ai. Nhưng anh ta lại biết trước và chuẩn bị phòng bị. Thậm chí còn cảnh báo chúng tôi. Tôi lập tức nhắn tin cho 503, họ là ai? Tại sao anh biết nhiều như vậy? Không lâu sau, anh ta trả lời, tôi còn biết cách để sống sót. Bây giờ, bao gồm cả tôi và chỉ còn 6 người sống sót. Chúng ta phải tụ lại mới có thể thành công. Anh ta không trả lời câu hỏi của tôi, nhưng đưa ra một đề nghị có vẻ hợp lý. Điều này khiến tôi vô thức gõ dòng chữ. Vậy các anh đang ở đâu? Đang chuẩn bị nhấn gửi. Tôi chợt nghĩ đến, nếu tôi nhận được tin nhắn như vậy, tôi chắc chắn sẽ nghi ngờ đối phương là một trong những hung thủ. Giống như vừa nãy, 107 hỏi tôi ở phòng nào. Giống như việc quản lý yêu cầu chúng tôi bật đèn. Thậm chí câu nói chúng ta phải tụ lại của 503. Cũng rất đáng ngờ. Đó là một câu dẫn dụ tôi đến tìm anh ta. Không có ý tốt. Tôi xóa tin nhắn ban đầu. Thay vào đó là hỏi thẳng, anh là hung thủ phải không? Anh ta trả lời, ha ha ha. Toàn thân tôi lạnh toát. Xong rồi, chẳng lẽ 503 cũng đã bị rớt? Nếu ngay cả anh ta cũng chết, tôi thật sự không biết làm gì tiếp theo. Dẫu sao, tôi hoàn toàn không hiểu chuyện gì đang xảy ra tối nay. Nhưng may mắn, mọi thứ không tồi tệ như vậy. Bởi vì 503 lại gửi thêm một tin nhắn. Cậu rất thông minh, tôi không chơi với kẻ ngốc. Vào nhóm đi, chúng ta cùng nghĩ cách. Tôi bừng tỉnh. Hóa ra vừa rồi anh ta đang thử tôi. Nếu tôi dễ dàng nói ra địa chỉ của mình, hoặc nói muốn đi tìm anh ta, thì anh ta sẽ loại bỏ tôi. Rất nhanh sau đó, tôi được thêm vào một nhóm chat. Trong đó chỉ có 4 người. Ngoài tôi và 503, còn có 308 và 511. Nhưng chẳng phải có 6 người sao? Tôi chưa kịp hỏi, 503 đã bắt đầu nói. Được rồi, đông đủ rồi. Trước tiên, tôi muốn làm rõ một điều. Chúng ta đều chỉ đang qua màn hình.
Chúng ta hoàn toàn không biết kẻ đối diện là loại người gì. Vì vậy, điều tối kỵ đầu tiên tối nay là gặp mặt. Bất kể ai muốn biết chỗ trốn của bạn đều có thể được xem là kẻ sát nhân. Nếu muốn sống sót đêm nay, chúng ta phải trốn như mèo chơi trò vờn chuột. Điều quan trọng nhất là làm rõ có bao nhiêu kẻ sát nhân. Nghĩ đến đây, tôi vội gõ, có 3 kẻ sát nhân. Nhưng vấn đề là có một cảnh sát đứng về phía chúng. Vì vậy, mọi người tuyệt đối đừng báo cảnh sát nữa. 308 có vẻ rất kinh ngạc và hỏi, thật sao? Tôi không giải thích nhiều, chỉ trực tiếp gửi đoạn video vừa ghi lại. Họ im lặng để xem video. Điều kỳ lạ là 511, người chưa nói gì trong nhóm, đột nhiên gửi yêu cầu kết bạn với tôi. Tôi lập tức chấp nhận. Anh ta không dài dòng, mở đầu bằng một câu nói gây chấn động. Người đeo khẩu trang trong video chính là 503. Tôi sững sờ, vội hỏi lại, chuyện quái gì vậy? Hình ảnh tối như thế, lại đeo khẩu trang, làm sao anh nhận ra được? 511 giải thích, 2 ngày nay tôi đều ở cùng 503. Chúng tôi là 2 người duy nhất ở tầng 5. Tôi tất nhiên nhận ra anh ta. Đó chính là lý do anh ta biết nhiều như vậy và cảnh báo chúng ta trước, đúng không? Bởi vì anh ta cũng là một trong số họ. Đầu tôi trở nên hỗn loạn, nhưng tôi cũng nêu lên thắc mắc của mình. Nhưng nếu 503 là một trong những kẻ sát nhân, tại sao anh ta lại cảnh báo chúng ta trốn đi? Giết hết chúng ta không phải đơn giản hơn sao? 511 trả lời, theo tôi, anh ta là phương án dự phòng của bọn chúng. Nếu thật sự có người thoát được, người đó chắc chắn sẽ tin tưởng 503, người đã cảnh báo chúng ta trước. Không phải sao? Giống như tình huống hiện tại của chúng ta, tôi vẫn nghi ngờ. Nhưng anh xem video đi, anh ta hoàn toàn không biết tôi đã giấu một điện thoại làm máy quay giám sát. Nhưng trong cuộc nói chuyện với cảnh sát, họ có nhắc đến 503 mà. Điều này chứng tỏ anh ta không phải là 503. 511 tiếp tục. Làm sao cậu chắc chắn anh ta không nhận ra và đang diễn kịch? Một chiếc điện thoại lớn như vậy, tại sao lại không nhận ra được? Theo tôi, video cậu ghi lại là một màn kịch anh ta dựng lên để xóa bỏ nghi ngờ. Tôi lặng thinh. Thái độ kiên quyết của 511. Điều này khiến tôi bắt đầu dao động. Nhưng tôi có cách để xác nhận liệu chiếc điện thoại đó có bị phát hiện hay không. Nó có thể thực hiện cuộc gọi video nhờ một sim phụ. Điện thoại được cài đặt chế độ loa ngoài. Âm lượng còn được chỉnh ở mức rất cao. Nếu tôi chưa bị rớt và dấu vân tay chưa bị chiếm đoạt, họ không thể thay đổi cài đặt này. Vì vậy, tôi không do dự bấm gọi. Ngay lập tức, chuông reo vang lên. 2 âm thanh dội lại giữa đêm tĩnh mịch. Cuộc gọi bị ngắt ngay lập tức. Nhưng tôi đã nghe thấy rõ ràng. Âm thanh không phải từ tầng 2, mà vọng xuống từ trên tầng tôi. Hóa ra chiếc điện thoại đã bị phát hiện và bị mang đi. Tin nhắn từ 511 xuất hiện ngay sau đó. Chuyện gì vừa xảy ra? Là cậu làm đúng không? Tôi trả lời một cách trung thực. Đúng vậy, tôi gọi đến số điện thoại quay video và phát hiện nó đã bị mang đi. Vậy thì điều này phù hợp với suy đoán của tôi. 511 nói tiếp, nhìn vào nhóm chat ngay đi, hắn ta đang bắt đầu giở trò. Hắn muốn đưa ai đó vào chỗ chớt. 511 để lại tin nhắn ngắn, tôi vội vàng chuyển sang nhóm chat. 503 đang liên tục nhắn rất nhiều điều, vì cảnh sát đứng về phía bọn chúng. Nên câu giờ cũng không có ích gì. Chỉ có 2 lựa chọn: thoát khỏi ký túc xá, hoặc phản công lại bọn chúng. Để làm được điều đó, chắc chắn phải có người hy sinh. Ưu tiên để những người không trong nhóm như 404 và 312 hy sinh. Các bạn có ý kiến khác không? Chuông điện thoại vừa rồi chắc các bạn cũng nghe thấy. Dù không biết xảy ra chuyện gì, nhưng tôi khuyên các bạn đừng tò mò. Đó rất có thể là cái bẫy của bọn chúng. Một chiêu trò để dụ chúng ta lộ vị trí. Ngoài ra, nếu không ai trong các bạn thân với 404 hay 312, thì tôi sẽ bắt đầu triển khai kế hoạch của mình. Tôi có liên lạc riêng với họ. Tôi có thể thuyết phục họ làm mồi nhử. Nhưng tôi cần sự hỗ trợ của các bạn. Tôi bàng hoàng nhận ra, đó chính là lý do tại sao 2 người đó không được thêm vào nhóm. Ngay lúc đó, 511 đặt ra một câu hỏi đầy nghi vấn. Khoan đã,
Trước tiên hãy nói rõ. Làm sao cậu biết trước sẽ có người đến rớt chúng ta? Mục đích của bọn chúng là gì? Đây chính là câu hỏi mà tất cả chúng tôi đều muốn làm rõ. Cũng là lý do lớn nhất khiến tôi và 511 nghi ngờ cậu ta. Nhưng không ngờ, câu trả lời lại là chính cậu đã nói cho tôi biết. 511 chưa cần phải là chính cậu ấy nói gì. Mà tôi cũng đã giật mình. Chuyện này là thế nào đây? Vớ vẩn. Hoàn toàn nhảm nhí. 511 ngay lập tức phủ nhận. Cậu ấy vẫn đang tập trung chất vấn 503 về điều này. 503 đáp lại, cậu quên rồi sao? Trong bữa tối đấy, cậu đã mang hộp cơm đến phòng tôi ăn cùng. Sau đó cậu cứ nói huyên thuyên. Cậu thực sự không nhớ sao? 511 tiếp tục phủ nhận. Nhảm nhí, tôi đã ăn tối một mình trong phòng. Hơn nữa, chính cậu nói rằng chỉ khi nào tôi hỏi tại sao cậu biết nhiều vậy, cậu mới được phép nói ra. Thế nên ai hỏi cậu không trả lời. Nhưng khi tôi hỏi thì cậu lại giải thích cho tôi. 503 tiếp tục nói một cách trôi chảy. Thế cậu giải thích sao về việc tôi nhắn tin cho cậu? Về việc đừng bật đèn. Tin đó là để xác nhận phòng nào có người. Tôi không hề gửi nó cho cậu. Vậy tại sao cậu biết có sát nhân? 511 dường như tìm ra sơ hở và nói. Ha ha, lòi đuôi rồi nhé. Tôi suýt nữa tin rằng mình đã ăn tối cùng cậu. Cậu chỉ là đang nói dối mà thôi. Cậu đang bịa đặt tất cả. Nếu không tin, mọi người xem đây. 503 liền phản bác. May mà lúc đó mọi người xem cái này đi. Cả hai đồng thời gửi ảnh vào nhóm. 503 gửi một bức ảnh chụp hộp cơm. Trong ảnh, ngoài hộp cơm của cậu ta, còn chụp được một người ngồi bên cạnh. Chính là 511. Còn 511 lại gửi một đoạn chat. Là đoạn tin nhắn giữa cậu ấy và 503. Nhưng rõ ràng, 503 đã gửi tin nhắn cảnh báo kia cho cậu ấy. Hai người đồng loạt phản bác. Tôi chắc chắn không ăn tối với cậu. Tôi cũng không hề gửi tin nhắn đó cho cậu. Tôi hoàn toàn bối rối. Khi hai người còn đang tranh cãi, 308 lại nhắn riêng cho tôi. Cậu ấy nói một điều giận tóc gáy hơn. Có khi nào cả hai đều đã chết? Và điện thoại bị kẻ sát nhân lấy không? Tôi không phải chưa từng nghĩ đến khả năng này. Bởi vì 503 luôn đưa ra cảnh báo hợp lý. Ví dụ như lúc đầu nhắc chúng tôi có sát nhân, và sau đó lại dặn đừng gặp mặt nhau. Tôi nói với 308, nếu chỉ đơn giản muốn rớt chúng ta, thì cần gì phải làm phức tạp như vậy? Tôi nghĩ chắc chắn còn có mục đích khác. 308 lại hỏi tôi, nếu giữa họ xảy ra mâu thuẫn như vậy, chắc chắn có một người đang nói dối, hoặc cả hai đều không đáng tin. Tôi nghĩ chúng ta nên hợp sức lại. Tôi suy nghĩ một lúc, rồi nói, nghi ngờ 511 lớn hơn. Vì 503 đã gửi ảnh ra rồi. Mà 511 không phủ nhận người trong ảnh là anh ta. Lịch sử trò chuyện thì có thể giả mạo. Trước đây anh ta còn khoe với tôi kỹ thuật chỉnh sửa ảnh trên điện thoại, nên những tin nhắn anh ta gửi ra có thể là giả. 308 nói, không thể nói rõ được nữa, cậu xem nhóm đi. Tôi chuyển lại sang nhóm, thì thấy 503 đã nói thêm vài câu. Việc tạo nhóm này, cách phản kháng đều do cậu chỉ tôi cả. Thậm chí cả chuyện hy sinh người khác nữa. Tôi đã nói với 404 và 312 rồi. Cho họ ra chỗ sân thượng tập trung, từ đó có thể leo tường ra khỏi ký túc xá. Và tiếp theo là, nhân lúc bọn sát nhân lo xử họ, chúng ta sẽ thoát ra bằng cửa sau. Tôi không quan tâm 511 bị vấn đề gì, nhưng kế hoạch này là khả thi và đã bắt đầu thực hiện rồi. Có theo không thì tùy các cậu. Sân thượng là tầng trên của phòng quản lý ký túc, nối liền với tầng 2 ký túc xá. Nghe kế hoạch này rất hợp lý, dù phải hy sinh hai người làm mồi nhử. Nhưng ai mà chẳng là người vô tội chứ. Thế nên tôi là người đầu tiên đáp lại trong nhóm, tôi theo. Nhưng không ngờ 503 lại nhắn riêng tôi, theo cái gì mà theo? Đó không phải kế hoạch thật. Tôi nổi da gà, vội hỏi lại, thế kế hoạch thật là gì? 503 nhắn nhanh, mồi nhử là thật, thoát ra là giả. Bọn sát nhân có 4 người, nên chúng sẽ chia làm 2 nhóm. 2 người xử lý mồi nhử, 2 người chặn ở cửa sau. Còn chúng ta phải đến sân thượng để rớt 2 tên. Không thể thoát ra được.
Trốn cũng không có tác dụng, chỉ có phản công mới sống được. Đánh bất ngờ, 3 đấu 2 thì chắc thắng. Tệ lắm cũng chỉ là 2 đấu 2 mà thôi. Bởi vì tôi đang không rõ 511 rốt cuộc là đang làm trò gì nữa rồi. 3 đấu 2 hay thậm chí 2 đấu 2. Nhưng nhóm chúng ta rõ ràng có 4 người. Nếu 511 là một nhân tố không đáng tin thì sao? Nếu vậy thì 308 sẽ bị loại khỏi vòng nghi vấn ngay lập tức. Tôi cau mày và cố nhớ lại. Lập tức nhận ra có điều bất thường. Khi 308 nhắn tin riêng cho tôi, ban đầu là để thuyết phục tôi gặp gỡ với anh ta. Dù ý tứ không rõ ràng lắm, nhưng anh ta nói rằng muốn tôi hợp tác với anh ta. Nhưng sau khi thấy 503 đề xuất trốn thoát từ cửa sau, anh ta liền thay đổi ý định. Bởi vì anh ta đã tìm ra cách để rớt chúng tôi, không cần phải thuyết phục tôi nữa. Đó chính là chờ sẵn ở cửa sau. Tôi thở phào nhẹ nhõm và gõ một dòng, của Nhiên. 308 chính là tên sát nhân mà cậu cố ý để vào. 503 lại hỏi tôi đã biết cậu là người thông minh rồi. Cậu biết 3 đấu 2 hoặc 2 đấu 2 nghĩa là gì chứ? Tôi suy nghĩ một lúc, rồi đáp, điều này có nghĩa là cậu sẽ không nói kế hoạch thật sự cho 511 biết. Nếu anh ta đã gặp cậu vào buổi chiều và là người chỉ đạo mọi thứ, thì chắc chắn anh ta sẽ biết. Nếu không phải, thì anh ta rất có thể là sát nhân và sẽ đợi ở cửa sau để chặn chúng ta. Vì trên danh nghĩa, chúng ta là 3 người thoát ra từ cửa sau. Nếu đúng như vậy, bọn chúng cũng sẽ cử 3 người đứng chặn ổn định nhất. Nên phía sân thượng sẽ chỉ còn 2 đấu 2 thôi. Đúng vậy, chuẩn bị đi. Quyết chiến sống còn, nhưng không ai ngờ được. Cuộc quyết chiến này thực ra không đơn giản như chúng tôi nghĩ. Tôi lặng lẽ tìm kiếm vũ khí trong ký túc xá. Nhưng vì đây là phòng trống, không có ai ở nên chẳng có gì cả. Tôi cũng không dám gây ra tiếng động lớn, để tránh chưa kịp hành động đã bị bắt. Phải biết rằng bọn chúng có dao. Cuối cùng, tôi chỉ có thể tháo một thanh sắt từ khung giường, dùng nó làm vũ khí. Điện thoại sáng màn hình. Tôi mở lên xem, là 503 đang gửi chỉ thị trong nhóm, bọn chúng đến rồi. Mọi người di chuyển phải thật khẽ. Tôi cầm chặt thanh sắt, rồi cẩn thận đẩy cửa phòng ký túc ra ngoài. Đi ra ngoài hành lang, may mắn là không thấy ai ngoài đó. Nhưng tôi nghe thấy tiếng bước chân. Lúc đó tôi đang trốn trong phòng 211, mà sân thượng lại ở hướng phòng 201. Nghe tiếng bước chân như vậy, chứng tỏ có người đang tiến về phía đó. Tôi lặng lẽ tiến về phía đó, may mắn không gặp ai trên đường. Đến phòng 201, tôi do dự trong giây lát. Không ngờ cánh cửa đột ngột mở ra. Bên trong vang lên một giọng nói. Bạn ở phòng 205 phải không? Tôi siết chặt thanh sắt trong tay, trả lời, phải. Bạn là ở phòng 503. Hóa ra thực sự chỉ còn hai chúng ta. Khi anh ấy bước ra khỏi phòng, tôi mới thực sự tin tưởng. Và trong tay anh ấy cũng có một thanh sắt. Có vẻ đây là vũ khí tốt nhất chúng tôi có thể tìm được. Anh ấy chỉ vào hành lang tối và nói, cửa sổ kia là lối ra duy nhất dẫn đến sân thượng. Bên kia sân thượng là bức tường cao 2-3 mét, không thể trèo qua được. Vì vậy, hai người đó chắc chắn sẽ chết.